Thay vì nói là good luck, các bạn có thể nói break a leg. Break a leg. Ai đó đi thi hay làm một cái gì đó các bạn muốn chúc may mắn thì các bạn nói break a leg. Break a leg. Chúc may mắn. Show up. Show up. Có nghĩa là đến, xuất hiện hoặc là tham dự. She showed up late. Cô ấy đến muộn. Show up. Show up. Có nghĩa là khoe khoang. He showed up his new car. Anh ấy khoe chiếc xe mới của mình. Go. Go. Có nghĩa là đi. Đây là một cái động từ. Go shopping, đi chợ. Go home, đi về nhà. Go dancing, đi nhảy. Thứ hai, ta dừng go to. Go to school, đi học. Go to bed, đi ngủ. Go to church, đi nhà thờ. Thứ ba, ta dừng go on. Có nghĩa là đi tiếp. Go on a date, đi hẹn hò. Go on vacation, đi nghỉ. Go on a cruise, đi du thuyền. Thứ tư, ta dừng go for. Go for a walk, đi dạo. Go for a swim, đi bơi. Go for a run, chạy. Thứ năm, ta dừng là go to the, đi đến. Go to the hospital, đi bệnh viện. Go to the cinema, đi xem phim. Go to the toilet, đi vệ sinh. Go. Go. Có nghĩa là đi. Đây là một cái động từ. Go shopping, đi chợ. Go home, đi về nhà. Go dancing, đi nhảy. Thứ hai, ta dừng go to. Go to school, đi học. Go to bed, đi ngủ. Go to church, đi nhà thờ. Thứ ba, ta dừng go on. Có nghĩa là đi tiếp. Go on a date, đi hẹn hò. Go on vacation, đi nghỉ. Go on a cruise, đi du thuyền. Thứ tư, ta dừng go for. Go for a walk, đi dạo. Go for a swim, đi bơi. Go for a run, chạy. Thứ năm, ta dừng là go to the, đi đến. Go to the hospital, đi bệnh viện. Go to the cinema, đi xem phim. Go to the toilet, đi vệ sinh.